Xin chào cả nhà nha. Thì Zippo Tính Ngô xin được phép chào tất cả các anh em gần xa nha. Chúc anh em có một buổi sáng cuối tuần thuận lợi và bình an nha anh em. Hôm nay em lên đồ cho anh em chơi nha, đồ sưu tầm nha anh em. Dòng Marlboro nha. Lên cho anh em dòng Marlboro. Đầu tiên lên cho anh em một cây Marlboro nha. Đây là một cây Marlboro, hoa văn Marlboro 03. Đó, cây 03. Dòng Marlboro châu Âu nha anh em. Marlboro châu Âu em lên rất dày. Hàng niêu chưa đinh lửa, vỏ ruột trùng nha anh em. Giao lưu với anh em cây này là 100 nha, 1000 là 1000 nha, 1000 là 1000. Đó, 1000. Logo tiếp đây anh em. Marlboro đời 2000 nha. Marlboro đời 2000. Đó, new full tem luôn nha anh em. Đó, cái này new full tem luôn. Em còn 2 cây. Đó, 2 cây new full tem. Rồi, giao lưu anh em 1100 nha. 1100 nha. Anh em nào kết thì giao lưu anh em qua hồ sơ nha, vào hồ sơ xem giùm em nha. Em nào chốt thì vào xem hồ sơ, liên hệ qua hồ sơ.